Xin chào các bạn, hôm nay mình làm bánh tráng để làm chả ram Quảng Nam. Làm bánh ướt hay bánh cuốn thì bạn cũng làm y chang theo kiểu này, 100% từ bột gạo. Mình làm từ gạo ngâm xay và hấp bằng cái nồi hơi này. Để chuẩn bị cho cái nồi hấp á, thì mình chuẩn bị cái khuôn làm bằng miếng vải phin 30cm x 30cm và một cái vòng niền inox là 26 tới 30cm. Bạn muốn chọn cái cỡ nào cũng được. Xếp một miếng vải lại để cho hơi nước thoát lên từ đó, rồi vặn con ốc đó, vặn hờ thôi, bạn đừng có siết chặt. Bạn cũng không cần phải là mình nhúng miếng vải vô nước trước, mà mình sẽ nhúng sau. Bây giờ sau khi vặn hờ rồi thì bạn điều chỉnh cái miếng vải nó phân bổ cho đều chung quanh để cho nó chắc chắn. Bạn thấy như bên này á, vải nó xếp nhiều á, bây giờ mình phải kéo nó rộng ra và điều chỉnh lại cái lỗ thoát hơi nó nhỏ hơn. Sau khi đó xong xuôi thì mình nhúng cái vải nó vô nước và đổ nước vô là 1/2 nồi. Bạn có thể đổ cao hơn một chút xíu cũng được. Rồi mình sẽ sửa vải cho nó chắc chắn. Sau đó mình mới là siết con ốc lại. Mình chừa cái lỗ đó là để hơi thoát lên, và cũng để cho nếu mình nước thiếu thì mình có thể có chỗ mình châm nước vô. Gạo thì mình phải dùng hạt gạo dài nha, hạt gạo ngắn thì không được. 200 gạo mình sẽ ngâm trong nước 24 tiếng đồng hồ. Nếu mà bạn làm từ gạo lọc á, thì bạn chỉ ngâm ngắn hơn. Nhưng mà nếu bạn làm bột gạo thường, tức là gạo tẻ đó, bạn cũng ngâm cỡ là 12 tiếng đồng hồ. Sau khi ngâm 24 tiếng đồng hồ xong á, thì các bạn bỏ vô máy sinh tố. Máy là phải có công suất cao để mình khỏi lọc. Nếu mà bạn công suất thấp á, máy thấp á, thì các bạn phải bỏ qua cái rây mình lọc lại. Sau đó mình tiếp tục mình ngâm nước bột đó 12 tiếng đồng hồ nữa. Thì ngâm khoảng 6 tiếng đồng hồ. Nếu mà các bạn không muốn cái bột chua á, thì các bạn thay nước đi. Mình á, có nhiều khi mình thay, có nhiều khi mình không thay, bởi vì mình thấy nó không cần thiết. Chua cũng ăn cũng ngon vậy. Thì sau 12 tiếng đồng hồ bạn thu được là 560 bột nước, trong đó 200 gam gạo và 360 gam nước. Như vậy nếu mà bạn xài bột á, thì bạn cũng xài 200 gạo, 360 gam nước. Bây giờ mình cho vô nửa muỗng cà phê muối và nửa muỗng canh đường. Mình bỏ đường là bởi vì mình sẽ làm ram, mình chiên lên, nhờ cái đường đó làm bánh mình nó vàng hơn. Bột cho tráng chảo á, thì bột nó sẽ ướt hơn. Còn bột tráng hơi á, thì bột nó khô hơn. Cho nên 200 gam gạo hay 200 gam bột mình cần cỡ 360 gam nước. Nếu mà bạn thấy bột nó loãng á, hơi loãng á, thì bạn bỏ vô microwave 2 lần, mỗi lần 30 giây thì cái bột nó sẽ đặc hơn. Nếu mà các bạn không có cân á, thì các bạn chỉ đổ cái nước trong trên mặt đó, rồi bạn nhúng thử cái cây vô trong bột á, bạn thấy nó bám đều trên cái silicone này là bạn thấy bột vừa. Nếu mà bột lỏng á, bạn nhúng bằng kéo lên là nó không có dính bột ở trên cái miếng cái cây silicone đó. Vải cô tông này nó hơi thưa, cho nên mình bỏ microwave đó là để giúp cho bột đặc lại. Còn nắp á, bạn có thể xài nguyên cái nắp nồi đó. Còn mình á, thì có cái nắp nồi cái hình vòm này mình xài. Mình bỏ lên, mình lấy vô thì mình dỡ nắp ra, mình thấy là bánh nó chưa phồng lên, tức là bánh chưa chín. Bánh mà nó chín rồi á, là nó phải phồng lên ra, nó tróc ra khỏi cái miếng vải á. Bạn thấy nổ lên như là cái bong bóng ở phía dưới. Bây giờ thì mình dỡ thử ra, nó còn phẳng lì á, tức là chưa chín. Đây là cái đầu tiên cho nên nó cũng có cái trở ngại.
Đó, nó phồng phồng như vậy là chín. Nếu mà bạn thấy á, bánh mà nhão nát, mình kéo lên bị nhão nát thì mình biết là bột nó bị lỏng. Bột lỏng á, thì mình nếu không có bột pha thêm á, thì các bạn phải để cho nó lóng xuống rồi múc bớt nước trong. Còn nếu mà bột đặc á, thì khi mình mở ra mình thấy cái mặt nó bị nứt. Còn bánh mà mình nấu mà bị thiếu hơi á, thì bạn sẽ thấy là bạn gỡ nó khó. Đó, bạn thấy bánh bột gạo 100% á, nó nhìn cũng dễ làm mà. Tại vì nó dễ làm cho nên mình thích quay những cái đáng lẽ mình quay chừng 2 cái là được, cái này mình quay cũng 6, 7, 8 cái luôn. Bạn thấy á, chung quanh á, mà nó dính, mình để lâu quá nó khô nó dính á, là mình gỡ nó khó, nó dễ, mình kéo lên là bị rách cái bánh luôn. Cho nên nếu mà bạn làm bánh cuốn hay bánh ướt thì ok, chứ còn ví dụ bánh tráng thì mình cần cái mặt nó nằm thẳng ra, mà mình nạy nó mà cứng như vậy á, nó rách, nó không còn, cái bánh tráng nó không còn nguyên được. Đó, mình phải đi đường chung quanh nếu mà bạn thấy nó bị dính quá đó. Đó, nó bị rách đó. Rồi dưới mình để xuống đất, bạn thấy không? Cho nên cái chỗ, tại vì cái niền của cái đồ chà bông kem nó bán á. Nhìn bánh mượt, mặc dù mình không có pha bột năng, vì mình xài cái bột gạo dài, cái gạo dài này để xay ra, cho nên nó có hàm lượng amylose nó cao. Nếu mà bạn xài gạo tròn hay nếp á, là không có amylose. Thấy không? Dễ dàng lấy ra, dễ dàng có cái đồ cán bột đó mình lấy dễ. Mình làm có 200 gram bột mà không có pha bột năng gì hết, cho nên làm rất nhanh. Thế mình để xuống nó hơi quẹo qua quẹo lại. Đó, bạn thấy không? Cái bánh đẹp vậy sợ. Mà nếu mà công tâm mà nói á, thì làm chảo cũng được nhưng mà ăn nó không có ngon. Tại sao phải chọn gạo dài như là basmati hay là jasmine? Trong hạt gạo dài có chứa hàm lượng amylose cao gấp mấy lần hạt gạo tròn. Rồi, cái này bị, mặc dù mà cái vải này nó mỏng nhưng mà nó không có bị chảy xuống ở dưới, là vì mình đã microwave nó 1 phút. Cái bột nó đặc lại, nó đỡ chảy. Nếu mà bạn thấy mà vải mỏng á, tại vì không phải là hồi nào mình mua vải hay là mình có sẵn vải giống nhau. Nếu mà bạn thấy về vải mỏng, nếu mà bạn không muốn bỏ microwave, bạn có thể là xay chút cơm nguội bỏ vô. Mình bỏ xuống nó bị quẹo. Mà không dám dở tới dở lui là nó rách. Phối hợp với việc ngâm bột gạo làm cho bánh dẻo hơn. Vì mình làm bánh mùa đông cũng không có vỉ phơi, mà bánh tráng thì phải để rời mới phơi khô từng bánh. Phải cái chuẩn bị đồ để phơi khô, chứ còn mình không có thể bỏ qua một chỗ rồi lát mình dời đi chỗ khác là bánh nó sẽ bị móp méo, rồi những xung quanh đó nó bị xấu đi. Lúc đầu mình không rành á, rồi mà mình chiếu lại cho các bạn coi cần những dụng cụ gì. Cái bếp này thì bếp mua có 10 đồng bạc cũng người ta cho rồi cái cây cán bột, rồi với cái đồ trà kem cho láng, chỉ có vậy thôi, đơn giản cái đồ nghề đó. Cái nếu mà mình làm mà không có cái cây nó đỡ thì có nhiều khi mà chung quanh cái viễn khô là nó bị gãy bánh. Vải thì các bạn có thể xài vải nào cũng được. Vải của mình xài thì vải hơi bị sưa. Đó, mình chiếu lại. Còn bánh tráng này là mình làm bánh tráng bằng chảo, rất là ngon luôn. Mình sẽ có công thức làm cái bánh tráng mè cho các bạn.
Rồi, cái video của mình coi như là tới đây là xong. Mình chúc các bạn thành công, rất dễ thành công. Gạo trước tiên là bạn nhớ là phải là gạo dài, chứ không có được xài gạo tròn. Rồi mình ngâm nó ít nhất là 24 tiếng rồi xay. Rồi sau đó mình ngâm 12 tiếng nữa là nhiệt độ trung bình trong nhà mình đó là 70 độ F. Rồi chỉ có đơn giản vậy thôi. Còn các bạn nào mà không muốn ngâm gạo xay á, thì các bạn có thể làm thẳng luôn tinh bột gạo. Thì ngâm khoảng cỡ 5-6 tiếng. Còn nếu mà các bạn làm từ bột gạo á, bột gạo tức là gọi là bột tẻ đó, thì các bạn ngâm cũng phải là 12 tiếng thì nó mới ra được cái bánh mình dẻo mà không có bị rách rồi này kia. Rồi làm bột gạo, nếu làm từ gạo như mình thì làm y chang như cái cách mình đã trình bày với các bạn. Thôi, video mình cũng dài rồi, mình xin dừng ở đây. Chúc các bạn thành công. Chào tạm biệt.